Xin chào các bạn. Hôm nay thì kênh Khoa học Ứng dụng sẽ hướng dẫn các bạn tạo nên những cái tấm ảnh rất là đẹp của các bé trong Trung thu như thế này. Các bạn có thể thấy đây là những tấm ảnh rất đẹp mà do AI, trí tuệ nhân tạo tạo ra. Thế thì cách thức làm như thế nào thì Khoa học Ứng dụng sẽ chia sẻ với các bạn. Trước hết để tạo được những tấm ảnh như thế này thì các bạn hãy chọn những cái tấm ảnh của người thân mình, của các em bé, của con mình, của người thân mình, với cái yêu cầu là có thể là ảnh chân dung, hoặc là những ảnh mà có thể nhìn rõ mặt trực diện mặt của các bé để cái tỷ lệ chính xác nó cao, tỷ lệ giống nó cao hơn. Thì nếu mà cái khuôn mặt của bé mà trực diện và cận cảnh thì cái tỷ lệ chính xác giống của nó từ trên 80% đến trên 90%, từ 80 đến trên 90%. Thì sau đây thì sẽ hướng dẫn các bạn cụ thể. Khi chúng ta chuẩn bị xong những bức ảnh của các bé rồi thì chúng ta sẽ vào một cái trang web, đó là gemini.google.com. Đây là một cái app trí tuệ nhân tạo. Chúng ta vào cái trang web này thì chúng ta có thể ấn vào cái ảnh có hình quả chuối đây. Sau đó chúng ta sẽ ấn vào tải tệp, thêm tệp ở cái dấu cộng này và chúng ta ấn vào tải lên. Thì ở tải lên này chúng ta sẽ lựa chọn bức ảnh mà chúng ta đã lựa chọn của người thân chúng ta. Sau khi tải lên thì chúng ta sẽ bắn cái câu lệnh vào. Cái câu lệnh thì như tôi đã chia sẻ với các bạn trong bài viết ấy, thì chúng ta có thể copy những câu lệnh đó và chúng ta cần điều chỉnh gì thì nếu chúng ta biết tiếng Anh thì chúng ta có thể điều chỉnh được. Hoặc là không biết thì chúng ta cũng có thể dùng Google, đúng không ạ? Chúng ta dùng Google dịch để chúng ta dịch ra, để chúng ta nắm rõ và chúng ta điều chỉnh sao cho nó phù hợp. Ở đây thì tôi đã copy cái câu lệnh vào. Bây giờ thì khi copy câu lệnh xong thì chúng ta sẽ ấn vào cái mũi tên bên tay phải màn hình này, bên phải màn hình này gửi đi. Thế và chúng ta chỉ cần chờ trong giây lát thì cái bức ảnh sẽ được tạo ra. Các bạn trong quá trình chờ này thì các bạn có thể liên tục tạo ra các bức ảnh bằng cách là chúng ta add thêm hình ảnh vào, vẫn như tôi đã hướng dẫn. Sau đó chúng ta bắn cái câu lệnh vào, copy những câu lệnh khác vào và ấn gửi đi thì nó sẽ tiếp tục tạo vào đây. Đây là bức ảnh đã được tạo ra từ trí tuệ nhân tạo. Các bạn thấy khá là giống, đúng không ạ? Khá là giống. Khi mà tạo xong cái bức ảnh này, chúng ta thấy thích rồi, thì chúng ta có thể ấn vào cái mũi download ở trên bên phải phía trên màn hình để chúng ta tải xuống. Còn nếu chúng ta chưa thương ý thì chúng ta sẽ tiếp tục điều chỉnh. Đúng không? Đây chúng ta có thể ấn tải xuống này, thì nó sẽ tải vào phần download của máy chúng ta rồi. Thế còn nếu chúng ta chưa ưng ý, như ở đây thì tôi ưng ý rồi, nhưng nếu các bạn chưa ưng ý thì các bạn có thể tiếp tục yêu cầu Gemini chỉnh sửa ảnh, ví dụ như về bố cục, về tăng độ sáng tối cẩn thận, thì Gemini sẽ chỉnh sửa cho chúng ta một cái bức ảnh như ý. Như vậy thì tiếp tục như vậy các bạn có thể dùng tất cả các câu lệnh mà tôi đã chia sẻ với các bạn để tạo ra những bức ảnh, một bộ sưu tập Tết Trung Thu cho các bé nhà mình. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi và chúc bạn cùng gia đình có một Trung Thu ấm áp, hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.